Nhằm chủ động loại bỏ các điều kiện gây cháy, hạn chế đến mức thấp nhất các vụ cháy nổ trong mùa hanh khô, Công an phường Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp phối hợp đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực Cao Lãnh tổ chức đốt cỏ chủ động tại các khu đất trống gần khu dân cư trên địa bàn. Trước khi đốt cỏ, hàng chục cán bộ chiến sĩ công an, lực lượng an ninh trật tự ở cơ sở tổ chức phát quang, tạo đường băng cản lửa, chọn thời điểm thời tiết phù hợp, ít gió, độ ẩm cao để tiến hành đốt cỏ chủ động. Trong suốt quá trình đốt cỏ chủ động, các phương tiện chữa cháy như xe chuyên dụng, máy bơm nước, bình chữa cháy, dụng cụ dập lửa được bố trí sẵn sàng, đảm bảo tuyệt đối an toàn, không để xảy ra cháy lan, cháy lớn. Bên cạnh xử lý các bãi cỏ khô, chính quyền địa phương còn đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn người dân các biện pháp xử lý cỏ rác an toàn, tránh phát sinh cháy trong mùa khô. Không dứt tàn thuốc bừa bãi, đặc biệt tại những khu vực có nhiều cỏ khô, vật liệu dễ cháy. Khi xử lý rác bằng cách đốt, cần có người trông coi chuẩn bị sẵn nguồn nước, các phương tiện dập lửa và đảm bảo đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn trước khi rời khỏi hiện trường.